Xin chào mọi người. Và chắc là ai cũng đã nghe thấy câu chuyện buồn từ chị Suli. Và thật là hôm qua Châu cũng đi chụp, và ngay cái lúc mà Châu đọc được cái tin đó thì mình vô cùng sốc và rất là buồn. Bởi vì Châu follow Instagram của chị Suli, cho nên là ngày nào mình cũng nhận được những hình ảnh hay là video hay là những cái nụ cười rất là tích cực từ chị. Là khi mà đọc được cái tin đó thì nó nó giống như là việc mà mình mất đi một người bạn của mình vậy. Và ngày bé khi mà mình nghe được những cái câu chuyện như thế này thì mình lúc nào mình cũng hỏi là tại sao mà người ta lại dại dột như thế, tại sao mà người ta lại chọn một con đường nó đau đớn như vậy. Nhưng mà đúng là chỉ khi ai đã trải qua cái sự việc này, ai đã trong cái hoàn cảnh như thế, ai đã từng ở đáy rồi ạ, ai đã từng không thấy một cái lối thoát nào của bản thân mình thì mới hiểu được là tại sao lại có cái cảm giác muốn đi đến một cái thứ đau đớn như vậy. Và Châu cũng biết là đây là một cái chuyện rất là buồn nên là Châu cũng sẽ không muốn nhắc tới nhiều, nhưng mà thông qua cái câu chuyện này cũng như thông qua một cái sự việc này thì mình muốn ngồi đây để chia sẻ với mọi người một vấn đề còn nghiêm trọng, đó là vì bullying hay là cyberbullying và những cái hậu quả mà nó có thể mang tới. Và nói đây thì mọi người khoan hãy nghĩ rằng là chỉ vì yếu đuối nên mới để những cái lời nói xung quanh ảnh hưởng đến tinh thần của mình. Tại vì bản thân nghệ sĩ là một người mà sống và làm việc trên cảm xúc nữa. Tại vì nếu mà không có cảm xúc tốt thì làm sao mà có thể bay bổng, làm sao mà có thể sáng tạo được, làm sao mà có thể diễn xuất hay, làm sao mà có thể bay bổng trên sân khấu như vậy, làm sao mà có thể có những cái tác phẩm mà để cho mọi người xem. Và mọi người biết đấy, nghệ sĩ làm ra sản phẩm thì không có gì mong đợi hơn là việc là được khán giả đón nhận. Nhưng mà khi mà bị chính khán giả của mình quay lưng hay là bị chính khán giả của mình chỉ trích thì không có gì có thể ảnh hưởng đến cái cảm xúc bằng cả. Mình nói đến đây là bởi vì mình cũng đã từng trải qua một cái quãng thời gian dường như là trầm cảm như vậy. Và tất cả mọi người thì đều bảo với mình là mặc kệ lời người ta nói đi. Nhưng mà nó khó lắm, tại vì mình cũng biết là mặc kệ, nhưng mà mặc kệ là như thế nào, làm thế nào mà để mặc kệ? Đấy là câu hỏi mà mình luôn luôn đặt ra. Thì Châu không muốn nhắc tới nó bởi vì mình nghĩ đấy cũng là một cái giai đoạn tối, và ai trong chúng ta thì cũng sẽ có những lúc mệt mỏi như vậy. Và bản thân Châu thì muốn là mình đã làm những cái video hay là mình đã là một người mà để cho mọi người follow mình thì mình chỉ show lên những cái gì mà nó tốt đẹp thôi. Tại vì mỗi ngày mọi người đi làm về mọi người cũng mệt lắm rồi, mình không nghĩ là mọi người sẽ muốn xem những hình ảnh mà Châu mệt hay là không muốn nghe những câu chuyện buồn. Và Châu nghĩ là cái quãng thời gian tối nhất mà mình đã từng trải qua đó là cái lúc mà mình với cả anh Thắng chia tay nhau. Và khi đó thì hai đứa mình đã sống hai cuộc sống riêng rồi. Mình thì gặp rất là nhiều chuyện xảy ra trong cuộc sống, và dường như là không có ai bên cạnh cả. Tại vì bạn mình thì mọi người đều ở xa, như là anh Duy thì ở Sài Gòn, chị mình thì ở Sing. Còn gia đình mình thì mình không muốn nói những cái chuyện buồn đến bố mẹ, và mình không muốn bố mẹ lo lắng. Và bố mẹ Châu sẽ rất là buồn nếu như biết là con gái mình đang có vấn đề trong cuộc sống, nên là mình lúc nào cũng muốn tự tìm cách để vượt qua chính mình. Mọi người thử tưởng tượng xem là ngày nào mình mở mắt ra, mở tin nhắn lên cũng là những cái lời nhắn chửi rủa đến cả gia đình mình, mặc dù là gia đình mình không làm một cái gì cả, và những cái tin đồn không có cơ sở, và mỗi ngày thì lại thêu dệt lên hàng nghìn tin đồn nữa. Nhưng cái điều mà quan trọng hơn đó là có rất là nhiều người tin vào những cái tin đồn không cơ sở đấy. Và Châu thì luôn luôn tin rằng là mình là một người tâm lý rất là mạnh mẽ và rất là vững, và mình còn nghĩ là mình là một người như là một người đàn ông vậy, mình sẽ không bao giờ bị lung lay bởi những cái lời nói mà nó không có lý. Nhưng mà đúng là chỉ có ai mà đã trải qua cái quãng thời gian đấy thì mới hiểu thôi, chỉ có trải qua quãng thời gian đấy thì mới hiểu thôi mọi người ạ. Giờ mọi người cứ thử nhắm mắt thôi và tưởng tượng rằng là trong một cái lớp học đang có 10 người chỉ thẳng vào mình và nguyền rủa mình, mắng chửi mình, soi xét vào những cái điểm mà mình tự tin nhất, những cái điểm mà mình chưa hoàn hảo nhất, và cứ liên tục như vậy trong hàng ngàn ngày. Thôi ok, chỉ cần một tuần thôi, thì mọi người sẽ cảm thấy thế nào. Và đó mới chỉ là 10 người thôi, để mọi người có thể phần nào hiểu được cái áp lực mà một nạn nhân phải chịu đựng, và một nghệ sĩ có hàng triệu khán giả. Châu cũng nghĩ rất là nhiều trước khi làm cái video này, vì đây là một cái vấn đề khá là nhạy cảm. Nhưng mà mình vẫn muốn lên tiếng, mình vẫn muốn nói về vấn đề này, và mình vẫn mong rằng là sẽ nhận được sự ủng hộ mọi người, và mình vẫn mong rằng là mọi người sẽ hiểu. Và Châu nghĩ là cái vấn đề này cũng đã từng được nói ở trên mạng xã hội rồi, nhưng mà cảm giác như là mọi người vẫn chưa nhận được cái sự nghiêm túc từ nó, và mọi người vẫn cảm giác như là đây là một trò trẻ con. Và chắc rằng là có rất là nhiều người nghĩ rằng đây chỉ là lời nói thôi mà, có cái gì mà phải nghiêm trọng hóa vấn đề lên như thế, chỉ cần bỏ ngoài tai thôi mà. Nhưng mọi người ơi, đừng bao giờ khuyên nạn nhân rằng là hãy bỏ ngoài tai. Tại vì nó giống như cái việc là có ai đó đánh thẳng vào người bạn, xong rồi mọi người quay ra bảo là chỉ cần là mày đừng quan tâm, nó đánh mày thôi mà, chỉ cần đừng đau là được. Nó giống như vậy đó, tại vì mọi người sẽ không thể nào mà hiểu được cái đau mà chính bạn đang phải chịu. Ai trong chúng ta cũng biết rằng là đây là cái thời đại của công nghệ, nên là những cái lời hay, những cái ảnh hưởng tốt
cũng sẽ được lan truyền một cách mạnh mẽ, và những cái lời nói, những cái lời chỉ trích, những cái lời phán xét online thôi, nhưng mà cũng để lại những cái tác động rất là thật, những cái tổn thương về tinh thần. Và Châu nghĩ đây là một cái điều mà độc ác nhất, cái điều tàn nhẫn nhất mà con người ta có thể làm với nhau trong cái thời đại công nghệ này. Đừng bao giờ nghĩ là chỉ khi bạn xuất hiện trước mặt ai đó và bạn đang chửi rủa người ta một cách vô cớ thì khi đó bạn mới là kẻ ác. Chỉ khi bạn bịa chuyện về một người mà bạn thân thiết, là một người trong gia đình của bạn, thì bạn mới là kẻ xấu. Đừng bao giờ để một vài cái giây phút giải trí tưởng chừng là vô hại mà biến bạn thành một người ác, biến bạn thành một cái kẻ vô tâm, và gián tiếp phần nào mà gây nên những cái hậu quả nó đáng tiếc như vậy. Và điều thứ hai thì Châu cũng muốn chia sẻ và gửi đến những bạn đang là nạn nhân. Các bạn đang cảm thấy là cuộc sống này đang quay lưng lại với mình, tất cả mọi người đang quay lưng lại với mình và mình đang cảm thấy bế tắc trong cuộc sống này. Và nói thật là mỗi người thì mỗi cảnh, cho nên là Châu không dám nói là mình có thể hiểu hết cái tâm trạng của mọi người cũng như là hiểu hết cái câu chuyện của mọi người. Và hôm nay thì Châu muốn ngồi đây để làm cái video này, cũng muốn là cùng các bạn tiếp sức để vượt qua những cái kẻ bully ngoài kia nhá. Và qua cái câu chuyện của mình thì đây sẽ là một chút kinh nghiệm mà để giúp Châu trải qua cái thời gian đen tối đó. Và đầu tiên là khi mà đang bị bullying thì các bạn không nên tự trách bản thân mình nếu như cái chuyện đó không có thật, và những cái chuyện đó là người ta đang chỉ trích vào những cái điểm mà chưa hoàn hảo của mình. Yeah. Giống như cái việc là người ta lúc nào cũng lôi cái việc là bạn tăng cân ra, hay là lôi cái việc bạn lùn, bạn bé ra để chỉ trích bạn và để chế giễu bạn, hay là bịa ra những cái câu chuyện mà không hề có thật về bạn, thì những cái chuyện đó bạn không cần quan tâm và đừng tự trách bản thân mình. Phần lớn thì những cái lời nói đó chỉ có mục đích là để cho hạ bệ bạn, là để cho bạn buồn thôi, cho nên là đừng coi nó có trọng lượng. Và điều thứ hai là không tự luẩn quẩn vì những cái lời nói đó. Không phải là 24/7 bạn đọc về những cái tin nhắn hay là nghĩ về những cái điều mà người ta chỉ trích bạn. Các bạn hãy xóa những cái tin nhắn đó đi, block những cái người mà đang chỉ trích bạn. Có thể là sẽ là một cái cuộc digital detox, không cần dùng mạng xã hội nữa, bất kể là một cái điều gì, chỉ cần là để bạn không phải nhìn vào những cái lời nói không hay đó thôi. Thay bằng đó thì mình hãy tập trung vào những cái điều tốt đẹp, viết ra giấy là những cái điểm mình thích về bản thân mình. Hay là Châu thì hay xem lại cái hình ngày xưa lúc mà mình hạnh phúc á, xem đi xem lại cái khoảng thời gian mà mình thấy mình vui nhất. Châu thì có những lúc mà bị nói là ăn mặc chả hiểu cái kiểu gì thì mình tắt máy, mình đi ra trước gương, mình cứ mix đi mix lại những cái bộ đồ mà mình thích, xong mình cũng tự sướng, kiểu tự khen mình ấy, hơi hâm một tí nhưng mà kệ. Nói chung là những cái lúc mà mình đã buồn rồi thì mình hãy làm những cái việc mà để kéo được cái tinh thần của mình lên. Hay là Châu thì cũng hay bị nói là giọng chóe, nhưng mà Châu thì thấy là đấy cũng là một cái lời nhận xét hơn. Thế là mình cũng cố gắng đứng trước gương, xong mình tập nói chuyện, mình cũng tự quay lại video để tập hạ cái tông giọng của mình xuống để cho mọi người dễ nghe hơn, làm video mọi người cũng sẽ thích hơn. Hay là mọi người cũng bảo là xem video của Châu sợ hay trợn mắt, thế là mình cũng thấy là công nhận thật, thế là mình sửa thôi. Mình cũng cố gắng mỗi ngày tập, và mình bảo mọi người là ai mà nhìn thấy Châu nói chuyện ở ngoài mà trợn mắt ấy thì đánh Châu một cái để Châu biết là Châu đang trợn mắt, vì mình không kiểm soát được. Sẽ có những cái nhỏ nhỏ như vậy, nhưng mà ví dụ như những cái lời nói là Châu lùn hay là da Châu đen thì Châu kệ thôi, vì cái đấy Châu sẽ không bị tắm trắng và Châu cũng không kéo chân, thì Châu sẽ không quan tâm những cái đấy. Cái gì thay đổi được thì mình thay đổi thôi. Tiếp theo là mình hãy học cách kiểm soát cái cảm xúc cũng như là những cái áp lực của mình, vì ai cũng có stress, ai cũng có áp lực của cuộc sống. Và có một cái câu là this a game of chicken, cho nên là chỉ khác nhau là ai là người gan hơn thôi. Và ai thì có áp lực khác nhau thôi, mỗi tuổi thì mình lại có một áp lực khác, và mỗi tuổi thì mình gặp một kiểu bully khác, đúng không? Và mình thì không ngăn được người ta nói, mình không thể cấm là người ta không phải nhắn tin cho mình, nên là mình chỉ có thể kiểm soát bản thân mình thôi. Và nếu mà mình không triệt được kẻ bully thì mình phải làm sao phát triển bản thân cứng cáp hơn để chiến đấu với bọn chúng. Như bản thân Châu, mình là một người sống rất cảm xúc, dễ vui, dễ buồn, dễ khóc, xong rồi dễ điên. Cho nên đấy là một cái lý do mà Châu tập luyện rất là nhiều. Mình vừa tập boxing, mình lại vừa tập thiền. Boxing là để lúc mà mình kiểu cần xả năng lượng là mình đấm, còn lúc nào mà mình cần kiềm chế lại cảm xúc của mình cần có một sự tĩnh lặng để mình nghĩ thông thoáng hơn thì mình sẽ thiền và mình sẽ tập yoga. Với một cái tâm lý vững vàng, bạn biết bạn là ai, bạn biết bạn cần làm gì, và cái quỹ thời gian của bạn để bạn dành làm những cái điều tốt đẹp, thì đột nhiên những cái lời nói ngoài kia trở thành một trò trẻ con mà thôi. Và tiếp theo là hãy nói chuyện và chia sẻ với bạn bè và những người thân của mình để tìm sự giúp đỡ. Mọi khó khăn sẽ trở nên dễ dàng hơn nếu như bạn có được những cái lời khuyên tốt từ mọi người. Cái quãng thời gian mà Châu xảy ra cái sự việc thì mình cứ luẩn quẩn trong những cái suy nghĩ đó, và mình không thấy có cái lối thoát nào cả. Và mình cũng tự nghĩ là sẽ chỉ có mình giúp được mình thôi và chả ai giúp được mình cả. Và rất là may mắn khi mà bạn bè Châu nhìn ra cái vấn đề mà Châu đang gặp phải, chị mình nhìn ra cái vấn đề đó và lôi mình ra, bắt mình phải nói chuyện cùng mọi người, chia sẻ cùng mọi người, và mọi người cho mình cái nhìn rất là khách quan. Lúc đó thì bạn bè Châu nhắc tới những cái điểm mà hay ho về con người mình, rồi nói cho mình biết tại sao mà họ lại ở bên cạnh mình. Và nói chuyện xong với mọi người thì mình nhận ra là ok, mình vẫn còn những cái điểm này để khiến mọi người muốn bên cạnh mình.
vậy thì mình sẽ giữ cái điểm đó. Và Châu cũng chia sẻ thật với mọi người xem là cái điểm gì là mình chưa được, mình cũng muốn lắng nghe mọi người xem là cái điểm gì là mình chưa tốt và mình có thể khắc phục, thì để mình khắc phục thôi. Và mọi người cũng nói cho Châu biết được là những cái điều nào là cái điều mà người ta đang chế giễu, những cái điều nào là những điều mà không cần quan tâm, và đó là những người bạn thật sự tốt mà bạn hãy trân trọng họ, hãy đối xử thật là tốt với họ. Điều tiếp theo đó là tự làm mình vui. Thường là những lúc mà mình chán đời là mình chán luôn cái công việc mình đang làm, chán tất cả mọi thứ xung quanh mình. Những cái lúc đó thì mình nên tìm một cái sở thích mới, hay là tìm một cái hoạt động nào nó mới mẻ để mình tập trung theo đuổi nó. Và đây cũng là một trong những cái cách mà giúp bản thân mình bận rộn hơn, bớt suy nghĩ vào những cái điều tiêu cực đi. Bật mí cho các bạn một cái câu quote mà Châu gọi là tâm đắc nhất từ trước đến nay, và Châu luôn luôn nghĩ đến nó mỗi khi mà mình gặp một cái người nào đó cư xử không hay với mình. Đó là thế giới này sẽ trở nên tốt đẹp hơn nếu mọi người đều có việc tốt hơn để làm. Cái câu này đầu tiên mình nghe mình cũng phải nghĩ một lúc đó, xong rồi mình càng ngẫm thì mình càng thấy đúng. Bạn thử nghĩ xem. Tiếp theo, nếu có thể, bạn hãy làm nhiều hơn về những hoạt động thiện nguyện, hoạt động xã hội, hoạt động cộng đồng. Và điều này là Châu học hỏi rất nhiều từ bố của mình. Bố Châu thì Châu nghĩ là trải qua Châu còn nhiều chuyện kinh khủng hơn thế rất nhiều. Bố Châu luôn luôn dặn Châu là hãy làm nhiều việc có ích để bản thân mình cảm thấy là mình đang sống có ích. Và một cái tin vui rằng là hiện nay có rất là nhiều những cái tổ chức hoạt động thiện nguyện, hay là tổ chức hoạt động cộng đồng xã hội, hay là bản thân Team Châu Châu chúng mình cũng có rất là nhiều dự án hoạt động ý nghĩa. Mọi người có thể theo chúng mình. Một cái điều nữa mà bản thân Châu thấy rất là hữu ích cho mình, đó là nuôi pet. Yeah. Bây giờ mỗi lúc mà Châu buồn, hay là mỗi lúc mà Châu gặp một cái chuyện gì đấy không vui trong công việc của mình, thì điều đầu tiên mình sẽ muốn là về nhà với Santa video. Không biết là có phải là vì mình rất là yêu động vật hay không, nhưng mà mọi người thử đi, mọi người không cần phải đi mua pet ở ngoài hàng đâu. Mọi người có thể đến những cái trại pet mồ côi là bị bỏ rơi, pet bị bỏ rơi, mọi người mang các em về nuôi và vừa ý nghĩa, và mọi người còn làm được việc tốt nữa. Chăm sóc cho pet của mình như là một người trong gia đình, và một người trong gia đình thì sẽ không bao giờ bỏ nhau. Đấy là một cái động lực để bạn tiếp tục làm việc và tiếp tục sống thì là có ích. Và đấy là một trong những cái cách mà Châu đã thực hiện và mình đã thành công. Và nếu mà có bạn nào mà đã từng trải qua câu chuyện như vậy và cũng đã vượt qua và có những cái mẹo gì hay ho thì hãy comment ở dưới để cho mọi người cùng chia sẻ, mọi người cùng lắng nghe. Bí cho các bạn là một khi mà bạn đã vượt qua được cái chuyện này, vượt qua được cái ngưỡng này, thì giống như việc là mình qua bàn ấy, mình level up, mình rất khó để bản thân lại bị ảnh hưởng bởi những cái lời nói chỉ trích như vậy. Level up rồi mà. Và Châu cũng biết rằng là đây là một cái thử thách khó, bản thân mình cũng thấy rất là khó, nhưng mà bạn chỉ có hai lựa chọn đúng không? Một là vượt qua, hai là thua cuộc. Châu tin là bạn đang xem video này thì bạn sẽ chọn là vượt qua. Châu là một người rất dễ bị ảnh hưởng tới cảm xúc, nên mà Châu đã vượt qua được thì mọi người có thể. Và ai cũng biết đó, là thời gian của mỗi người thì như nhau thôi. Quan trọng là cái thời gian đó mình để làm gì. Nếu như những kẻ bully dùng thời gian để nói xấu bạn, để bịa đặt về bạn, thì bạn hãy để thời gian của mình để phát triển, để tập trung vào những cái việc mà mình đang làm, tập trung vào những cái điều tốt đẹp, tập trung vào gia đình mình, tập trung vào những người mà mình thân yêu. Khi đó là bạn đã đi xa, đi nhanh hơn và bạn đã thắng cuộc rồi. Một lần nữa thì Châu đã từng trải qua cái thời kỳ mà gần như là trầm cảm, và Châu đã uống nhiều thuốc ngủ thế nào, và Châu đã có cái cảm giác chán đời, cảm giác mà sống để làm gì, cảm giác muốn tự tử, cái cảm giác mà bế tắc như thế nào. Nên là Châu thật lòng là mình muốn làm mọi thứ có thể giúp ích cho mọi người, giúp ích cho những cái bạn nào mà cũng đang trải qua cái cảm xúc này. Sao mà Châu muốn làm nhiều video hữu ích, vì mình không muốn những cái bạn follow mình một ngày nào đó phải trải qua cái cảm giác buồn bã, cảm giác bế tắc cuộc sống, cảm giác mà chán đời. Không nên thử dù chỉ một lần. Mọi người ơi, Châu mong rằng mọi người hãy bớt khắt khe với nhau. Đừng phán xét một ai đó nếu như bạn không thực sự ở trong câu chuyện của họ. Bạn không thể hiểu được câu chuyện của họ nếu như bạn không sống trong cái cuộc đời của họ. Mình không cho được họ những lời khuyên thì mình có thể chọn cách im lặng, chứ không nên chọn cách là chỉ trích, và không nên buông những cái lời lẽ nó không tốt về cuộc đời của họ. Không nên gián tiếp trở thành một người xấu. Hãy làm những cái việc có ích. Một lần nữa thì Châu cũng mong rằng đây là một cái chủ đề mà có thể là nhạy cảm, nhưng mà mọi người sẽ mở rộng tấm lòng, mọi người sẽ cùng nhau chia sẻ nhiều hơn, chia sẻ thật nhất những cái gì mà mình đang trải qua, và những cái suy nghĩ của mọi người có thể bàn luận với nhau, có thể cho nhau những cái lời khuyên ở ngay dưới cái video này. Và làm cái video này thì Châu không mong gì hơn là có thể giúp ích cho những các bạn mà hay bị bắt nạt, hay bị bullying, hay là hay bị cyberbullying, một cái vấn đề mà rất là phổ biến hiện nay. Và một lần nữa thì cảm ơn mọi người đã lắng nghe Châu, và yêu mọi người.